cho luôn em một cúc trực điệp nhanh nha, một cúc trực điệp và cái vân nó là 57 nha, còn cao nó từ đây xuống đây là 50 nha, vành nó 57 cao 50. Này, cái ngọn nha, ngọn rất là to nha, soi những ngón út nha anh em. Mình ngay đây cái mình mọc mình đánh về đây cái nữa, mình lên ngọn là lắc điệp nha, cây trực nha, cây trực lắc nha, qua đây này, quay này. Mặt này lúc có lúa âm thân nha anh em, lúa âm thân mà lúa thiếp luôn nha, nó cây rất là dài nha. Đây, quay đây, cây rất đẹp nha, nu cây, nó nu cây mà lên cái tay nhỏ nha, tay này nhỏ đánh với hơi vậy đây, cây nó lắc, ngọn đó đẹp nha. Những những cây này cây điệp trong vườn thì rút ra nhanh nha. Rồi cái lúa là lúa âm nha, lúa âm mà nó thoát nước nha, lúa âm mà thoát nước ra đó anh em coi quá đã luôn. Rồi ngọn này nó ú luôn nha anh em, mình dựng lên đây mình lợp lại rất là đẹp nha, mọc ở dưới muốn nha anh em, khỏi đục đẽo nha. Cái này cũng vậy nè, quá đẹp luôn.